mặt dày như Abu, lại còn nhờ người quay phim đi khuyên vợ cả, bảo vợ cả cho hắn ở lại đây. Người quay phim từ chối Abu và nói ông bố chồng rất nhớ hắn, bảo Abu về nhà ông bố chồng ở. Abu nói mình sẽ không về, vì khi rời nhà đi, ai cũng biết hắn ra ngoài kiếm tiền. Nếu bây giờ quay về, thì ông bố chồng và Soja chắc chắn đòi tiền sinh hoạt, thà không về còn hơn. Người quay phim nói anh không đưa tiền về, thì họ sống thế nào? Abu nói, họ sống ra sao không liên quan tới hắn. Dù sao tôi cũng không về, tôi muốn ở lại sống cùng vợ cả. Nói xong lại tiếp tục nịnh nọt con gái cả, bắt đầu chơi đùa với con bé. Vợ cả rửa xong bát đĩa trong sân, rồi mang vào bếp cất đi. Lúc này mới rảnh tới gặp Abu. Abu nói mình không thể rời khỏi đây, em không cần tôi, nhưng bọn trẻ cần tôi là cha của chúng, tôi phải ở lại bảo vệ chúng. Vợ cả bảo hắn mau cút khỏi đây, trong nhà không cần đàn ông ăn bám. Nói xong vợ cả liền đuổi hắn ra sân. Abu vẫn cố gắng thuyết phục vợ cả, nhưng vợ cả đã quyết tâm, không còn tin lời Abu nữa. Cô thẳng tay đuổi hắn ra ngoài. Abu rời đi, vợ cả vào bếp tiếp tục dọn dẹp. Người quay phim quay lại mang đồ ăn và rau tới, đưa cho vợ cả. Vợ cả nhận đồ và cảm ơn người quay phim, sau đó cất vào tủ lạnh. Vợ cả xếp đồ gọn trong tủ lạnh, rồi lấy khăn lau lại tủ. Vợ cả rất sạch sẽ, bếp núc ngày nào cô cũng dọn. Khi vợ cả đang lau tủ, con gái cả biết trong tủ có đồ ăn vặt người quay phim mang tới, nên chạy tới xin vợ cả. Vợ cả mỗi lần chỉ cho ăn rất ít. Cô chỉ lấy một cây kẹo mút, đưa cho con gái cả. Có kẹo ăn con gái cả rất vui. Con bé bóc kẹo cầm ra sân ăn. Vợ cả tiếp tục dọn dẹp trong bếp. Vợ cả thật sự chăm chỉ, điều này Soja không thể so được. Nỗi uất ức dồn nén của Soja hôm nay bùng nổ. Mụ đã bỏ thuốc cho bà mẹ chồng. Chúng ta cùng xem nhé. Vừa mới thức dậy, Soja đã bị ông bố chồng sai ra ngoài trải thảm cho ông. Những việc này Soja đều làm theo, vì mụ còn cầu cạnh ông bố chồng, muốn lấy căn nhà lớn từ tay ông. Vì vậy việc gì ông sắp xếp mụ cũng làm. Trải thảm xong, Soja vào báo ông bố chồng, nói bên ngoài đã dọn xong, mời ông ra nghỉ. Ra ngoài rồi, ông bố chồng lại khát nước, bèn bảo Soja pha trà. Soja nói với ông bố chồng, mụ đang trông song sinh, không có thời gian. Ông bố chồng liền gọi bà mẹ chồng đi pha trà. Bà mẹ chồng không muốn đi, kéo Soja ra ngoài, nói để Soja pha trà, mình trông song sinh. Soja không đồng ý, bà mẹ chồng cứ đẩy mụ tới trước ông bố chồng. Bà mẹ chồng nói với ông bố chồng rằng Soja chẳng hề trông song sinh, mụ đang nói dối, chỉ là không muốn chăm ông. Ông bố chồng nghe vậy liền tin bà mẹ chồng, rồi bắt Soja đi pha trà. Vẻ mặt Soja rõ ràng không phục. Mụ nói với bà mẹ chồng, cứ chờ đấy, rồi vào bếp đun nước pha trà. Nằm rửa bát. Soja vừa nói sẽ trả thù bà mẹ chồng, vì bà ta lúc nào cũng đối đầu với mụ. Bên ngoài, ông bố chồng còn khoe khoang với bà mẹ chồng, nói hôm qua con trai cả đã chuyển cho ông rất nhiều tiền, đủ dùng một thời gian. Giờ ông đang đau chân, mai lên trấn mua thêm thuốc, rồi dẫn bà mẹ chồng ra ngoài ăn ngon. Bà mẹ chồng rất vui, nói lâu rồi không được đi ăn quán. Hai người nói chuyện hăng say, thì Soja tới hỏi ông bố chồng và bà mẹ chồng, uống trà đen có cho đường không? Ông bố chồng nói không cho đường. Bà mẹ chồng bảo cho mình thêm chút đường. Hiểu rõ xong, Soja vào bếp rót trà. Người quay phim cũng theo vào. Soja rót nửa chừng thì dừng lại. Mụ nói với người quay phim, cả hát một pha trà. Mụ không thích có người đứng cạnh, bảo người quay phim ra ngoài. Nếu không rời đi, mụ không thể tập trung pha trà. Người quay phim biết Soja định làm chuyện mình ở đó không hợp, nên quay lưng rời đi. Anh ta ra ngoài và ghi lại hành động của Soja. Nhìn từ hình ảnh có thể thấy Soja đã cho thứ gì đó vào một cốc trà. Soja lại bắt đầu bỏ thuốc. Dù sao người quay phim không uống, cũng không cần nói cho ông bố chồng và bà mẹ chồng biết. Rất nhanh trà được mang ra. Soja cố ý bưng trà tới cho họ. Mụ còn nói với bà mẹ chồng, cốc trà này là có cho đường. Soja bắt đầu ra tay với bà mẹ chồng. Cô đã bỏ thuốc vào trà đen của bà mẹ chồng để tránh ông bố chồng uống nhầm ly có thuốc. Soja còn cố ý bưng trà đen đặt trước mặt từng người. Sau khi đặt xong trà, để không bị nghi ngờ, Soja tự cầm trà đen uống. Bà mẹ chồng chỉ vào ly trà hỏi Soja, sao trà đen không pha thêm nước đá, giờ còn nóng thế này? Bà ta muốn uống trà mát. Ông bố chồng cũng nói trời quá nóng, ông cũng muốn uống trà mát, bảo Soja vào bếp lấy nước đá. Soja vào bếp lấy nước đá từ tủ lạnh mang ra. Cô lại dặn người quay phim, lát nữa dù có chuyện gì xảy ra cũng đừng nói gì. Soja đúng là tàn nhẫn, còn cay độc hơn cả vợ cả. Soja mang nước đá ra, bà mẹ chồng mở ra rồi đổ vào ly mình, sau đó cầm trà đen lên uống. Thấy bà mẹ chồng đã uống ly có thuốc, Soja mới yên tâm. Cô lấy cớ đi gọi song sinh,
rồi đứng dậy rời đi, để ông bố chồng và bà mẹ chồng ở ngoài uống trà. Soja đối xử như vậy với bà mẹ chồng là vì Soja lo lắng, sợ bà mẹ chồng cản trở việc lấy căn nhà lớn. Ông bố chồng và bà mẹ chồng uống hết trà đen. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng dọn dẹp, ông muốn nằm nghỉ. Bà mẹ chồng nói mình đau bụng, giờ không còn sức dọn. Ông bố chồng nói bà ta giả vờ, chỉ muốn trốn việc. Bà mẹ chồng nói mình không trốn việc. Nói xong thì chịu không nổi, ngã nằm xuống đất. Bà ta ôm bụng kêu đau dữ dội. Ông bố chồng thấy không giống giả vờ, liền gọi Soja ra, nói bà mẹ chồng đau bụng, hỏi Soja là chuyện gì. Soja còn cố ý lại gần xem, rồi nói với ông bố chồng, bản thân cũng không biết. Ông bố chồng nói có phải bị say nắng không? Soja nói chắc là vậy. Lúc uống trà bà ta còn kêu nóng, có lẽ bị say nắng. Ông bố chồng bảo Soja đặt xong sinh xuống, vào nhà lấy thuốc trị say nắng. Trong lúc Soja đi lấy thuốc, ông bố chồng đỡ bà mẹ chồng ngồi dậy, hỏi rốt cuộc khó chịu chỗ nào. Bà mẹ chồng vẫn kêu đau bụng, rồi bắt đầu buồn nôn. Rất nhanh Soja mang thuốc say nắng ra, ông bố chồng vội đổ ra cho bà mẹ chồng uống. Bà mẹ chồng vừa uống vừa nôn, lần này bà mẹ chồng đúng là khổ rồi. Soja đã bỏ thuốc vào bà mẹ chồng kêu đau bụng, người rất khó chịu. Ông bố chồng còn tưởng bà ta bị say nắng, ông cho bà ta uống thuốc giải nhiệt, nhưng uống vào cũng không đỡ, thậm chí còn nôn hết thuốc ra. Soja phẩy tay nói nước nôn của bà mẹ chồng rất hôi. Ông bố chồng tức đến mức muốn ra tay, nhưng rồi lại dừng lại. Ông hỏi Soja có phải mày giở trò không? Soja nói sao tôi biết, bà mẹ chồng bị sao? Bà ta khó chịu thì hỏi bà ta đi, hỏi tôi làm gì? Ông bố chồng ngồi xuống hỏi bà mẹ chồng, hỏi có phải bị say nắng không? Bà mẹ chồng không nói gì. Ông bố chồng lại đưa thuốc bảo uống thêm. Bà mẹ chồng vừa uống lại nôn ra. Thấy bà ta đau đớn như vậy, trong lòng Soja vui không tả nổi. Mụ còn đùa giỡn với song sinh ngay trước mặt bà ta. Ông bố chồng bảo Soja im lặng để cùng xem rốt cuộc bà mẹ chồng bị sao, sao lại đột nhiên đau bụng. Ông bố chồng hỏi bà ta đã ăn gì. Bà mẹ chồng nói mình không ăn gì cả, chỉ vừa uống trà đen. Uống xong thì bắt đầu khó chịu. Ông bố chồng hỏi trà đen lúc nãy mùi vị thế nào, có giống trước đây không? Bà mẹ chồng nói trà đen có mùi rất lạ, uống vào thấy đắng. Ông bố chồng hỏi Soja, có phải mày giở trò trong ly trà của bà mẹ chồng không? Soja nói tôi không làm, chắc tại miệng bà ta đắng nên uống gì cũng thấy đắng. Ông bố chồng nói trà đen sao lại đắng. Soja lại nói lúc uống trà bà mẹ chồng bảo cho thêm nước, cơ thể tôi cho nhiều quá nên vị bị đắng. Ông bố chồng nói chắc chắn là Soja giở trò trong trà. Tại sao chúng ta uống không sao mà bà mẹ chồng uống lại đau bụng? Soja nói chuyện đó, hỏi bà mẹ chồng đi, nếu trà có vấn đề thì tất cả đều phải đau bụng, chắc bà ta lén ăn gì đó rồi. Ông bố chồng nói tôi biết cãi không lại mày, lần này bà mẹ chồng khó chịu, chắc chắn có liên quan tới mày. Bà mẹ chồng cũng nói chắc chắn Soja đã bỏ thuốc, trước đây bà từng bỏ thuốc vợ cả. Nghe bà mẹ chồng nói vậy, ông bố chồng càng tin là có bỏ thuốc, nhưng Soja nói mình làm gì có thuốc, thuốc bỏ cho vợ cả đã ném đi từ lâu, làm sao còn thuốc để hại bà mẹ chồng. Nói xong mụ đặt xong sinh xuống đất, rồi nói ông bố chồng và bà mẹ chồng oan cho mụ, nói bà mẹ chồng chỉ bị say nắng, nếu bà ta không uống thuốc thì mụ cất thuốc đi. Nói xong cầm thuốc vào phòng khách, ông bố chồng liền ra tay tương tác mụ. Soja nói tương tác làm gì, nếu muốn uống thuốc tôi sẽ đưa. Ông bố chồng nói bà mẹ chồng chắc chắn không phải say nắng, chính là mày bỏ thuốc. Soja vẫn khăng khăng là say nắng. Ông bố chồng lại tương tác mụ. Ông bố chồng ra tay dạy dỗ Soja. Ông hỏi có phải mụ đã bỏ thuốc bà mẹ chồng không? Soja thế nào cũng không chịu thừa nhận. Mụ nói bà mẹ chồng chắc chắn là bị say nắng hoặc là lén ăn thứ gì khác nên mới gây đau bụng và chóng mặt. Ông bố chồng nói Soja đang nói nhảm, triệu chứng hiện tại của bà ta giống hệt lần trước vợ cả bị bỏ thuốc. Ông bảo Soja mau lấy thuốc đã bỏ ra để còn mang đi cho bác sĩ xem, nhờ bác sĩ mau chữa cho bà mẹ chồng. Sau đó liền kéo Soja vào trong nhà, bắt mụ lấy thuốc ra. Soja bị đẩy vào phòng khách, mụ vẫn nói mình không bỏ thuốc, thuốc lần trước đã ném đi từ lâu. Ông bố chồng lại tiếp tục dạy dỗ mụ, bảo tốt nhất là giao thuốc ra, nếu không thì sẽ cho mụ biết tay. Miệng Soja rất cứng, dù ông bố chồng tương tác thế nào, mụ vẫn khăng khăng là không bỏ thuốc. Ông bố chồng không có chứng cứ, dù sao lúc này quan trọng nhất là bà mẹ chồng, trước mắt phải chăm sóc bà ta đã. Ông bố chồng bảo Soja lấy khăn tới, rồi nhúng nước, đưa cho bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng đặt khăn lên đầu, rồi nói với ông bố chồng rằng bà rất khó chịu, bảo ông bố chồng đi gọi bác sĩ. Ông bố chồng bảo bà cố nhịn chút, chờ tìm được thuốc, rồi hãy đi tìm bác sĩ cũng không muộn. Sau đó, ông bố chồng lại tiếp tục tương tác Soja, bắt mụ giao thuốc ra. Soja thấy ông bố chồng định tương tác, liền hoảng sợ chạy vào kho. Ông bố chồng cũng đuổi theo, nhưng cách này không có tác dụng vì Soja không chịu thừa nhận bỏ thuốc. Dù có bị tương tác thì mụ cũng không nói.
Nếu Xô gia thật sự thừa nhận bỏ thuốc, chắc chắn ông bố chồng và bà mẹ chồng sẽ không cho mụ ở lại đây, càng không thể mơ tới căn nhà lớn ở đây. Vì vậy dù có bị tương tác, mụ cũng tuyệt đối không thể nói ra. Nghi ngờ Xô gia bỏ thuốc và Xô gia tự thừa nhận bỏ thuốc là hai chuyện khác nhau. Xô gia không những không thừa nhận mà còn nói ông bố chồng oan uổng mụ. Ông bố chồng nói nếu mày không bỏ thuốc, tại sao bà mẹ chồng uống trà mày pha lại phát bệnh? Xô gia nói ông cũng uống trà tôi pha, sao ông không phát bệnh? Ông bố chồng cãi không lại Xô gia, nhưng trong lòng đầy uất ức tức giận, xem ra muốn moi từ miệng Xô gia. Loại thuốc mụ đã bỏ cho bà mẹ chồng giờ đã rất khó, việc cấp bách lúc này là mau tìm bác sĩ để chữa trị cho bà mẹ chồng. Vợ cả rửa sơ toàn bộ bát đũa trong bếp, sau đó cô sắp xếp chúng theo ý mình, để khi cần thì lấy dùng cho tiện. Sau khi dọn xong, vợ cả lấy phần cơm thừa buổi sáng ra, rồi đút cho con gái lớn ăn. Con gái lớn ăn một chút thì no rồi, vợ cả đút thế nào cũng không chịu ăn thêm. Vợ cả lại đưa cơm cho con gái cả, bảo nó ăn nốt, nhưng con gái cả cũng không muốn ăn. Vợ cả không đổ cơm thừa đi, mà cho lại vào nồi. Chờ khi bọn trẻ đói sẽ lấy ra cho ăn. Bọn trẻ ăn no rồi chạy ra ngoài chơi. Vợ cả cầm chổi, dọn lại vệ sinh trong bếp một lần nữa, sau đó đổ rác vào thùng. Rác trong thùng đã đầy. Vợ cả mang ra ngoài, để chung với rác ngoài sân, rồi đem ra ngoài đổ. Trong làng không có bãi rác, vợ cả đành đặt rác trước cổng. Lý do cô để rác ở đây có lẽ vì trong làng có người chuyên đến dọn. Nếu không, cô cũng không vứt bừa dưới đất. Quay lại sân, lại đến lúc giặt đồ cho bọn trẻ. Quần áo thay ra không nhiều, nhưng ngày nào cũng phải giặt. Giặt xong, cô đem phơi ở chỗ có nắng. Năm bừa xong xuôi hết, thì bên ngoài có người gõ cửa. Vợ cả hỏi ai đó, nhưng không ai trả lời. Vợ cả đoán chắc là Abu. Cô vẫn đi ra mở cửa, dù sao cánh cổng này cũng không cản được Abu. Dù không mở cửa, hắn vẫn có thể trèo tường vào. Abu vẫn y như cũ, hắn nói mình đến thăm con, bảo vợ cả tốt nhất đừng ngăn cản, nếu không hắn sẽ ở lì không đi. Hắn còn nói với vợ cả, nếu không phải đến thăm con, hắn còn lười đến nữa. Abu đúng là rất đáng ghét, bản thân lười biếng thì thôi, lại còn ngày nào cũng tới quấy rối. Giờ Abu đã đổi chiến thuật, hắn bắt đầu lấy lòng bọn trẻ, muốn thông qua bọn trẻ để được ở lại. Kiểu đàn ông này thật đáng khinh, đến cả trẻ con cũng lợi dụng. Da mặt hắn đúng là quá dày. Vợ cả cũng là người hiểu chuyện, cô nên tìm cách cắt đứt hoàn toàn với Abu. Trước đây vợ cả đã tìm luật sư để làm thủ tục ly hôn với Abu, nhưng giờ vẫn không có tin tức gì. Không biết là vì lý do gì, chỉ dựa vào một mình vợ cả thì không thể đối phó được với Abu. Abu lại bắt đầu được đằng chân lên đằng đầu. Hắn viện cớ mình không có chỗ trú thân, lại muốn vợ cả thu nhận hắn. Vợ cả nói chuyện này là không thể, cô sẽ không bao giờ mắc lừa nữa. Abu trước đây đã lừa dối vợ cả không biết bao nhiêu lần, thấy cứng không được, Abu chuyển sang mềm mỏng. Hắn nói mình không tìm được việc, không có cơm ăn, nếu cứ thế này thân thể hắn sẽ sụp đổ. Hắn xin vợ cả nể tình vợ chồng một thời, cho hắn ở lại đây vài ngày, dù chỉ cho ở một ngày cũng được, chỉ cần hôm nay được ngủ ngon một giấc. Vợ cả bảo hắn đi tìm Xô gia, nơi này không phải trại tạm trú. Abu lại nói hắn có thể ở lại trông nom bọn trẻ, để vợ cả có thời gian ra ngoài làm thuê kiếm tiền. Vợ cả nói với hắn, cô đúng là định ra ngoài làm thuê kiếm tiền, nhưng có thể mang bọn trẻ đi cùng, không cần Abu phải lo. Abu lại nói bọn trẻ con nhỏ, không thể để vợ cả đưa theo đi làm, bọn trẻ nên ở nhà. Cách tốt nhất là để hắn trông nom bọn trẻ. Như vậy, khi vợ cả ra ngoài làm việc, cũng có thể yên tâm. Abu diễn trò mặt dày tới mức trơ trẽn. Nghe ý hắn là lại muốn làm kẻ ăn bám, để vợ cả kiếm tiền nuôi hắn. Vợ cả tức giận đuổi hắn ra ngoài, bảo hắn sau này đừng bao giờ quay lại nữa. Vợ cả vào bếp, rồi lại bắt đầu dọn dẹp nhà cửa. Người quay phim quay lại, mang đồ ăn vặt và rau củ tới, rồi đưa cho vợ cả. Vợ cả nhận lấy và hỏi người quay phim, anh mua nhiều thế này chắc đắt lắm nhỉ? Người quay phim nói mua từng này, thật ra chẳng đắt chút nào. Vợ cả vốn dĩ rất chăm chỉ, cô không chịu được nhà cửa bừa bộn, dù chỉ một chút, chỗ nào nhìn không vừa mắt là cô dọn ngay. Chủ yếu cũng vì ở nhà, không có việc gì làm, lúc nào cũng phải tìm việc để giết thời gian. Dọn sạch sàn bếp xong, vợ cả lại bắt đầu rửa bộ trà. Dọn xong những thứ đó, vợ cả ra sân, lấy quần áo đã phơi khô, rồi thay đồ cho con gái lớn. Vợ cả cái gì cũng tốt, vừa chăm chỉ vừa đảm đang, lại biết chăm sóc con cái. Nhưng chỉ có điều là cô quá lương thiện, không có chút đề phòng nào. Đây cũng là lý do khiến cô thường xuyên bị bắt nạt. Người kể chuyện cho rằng vợ cả nên rời khỏi nơi này, đến một nơi không ai tìm được cô, bắt đầu cuộc sống mới.
ít nhất sẽ không còn bị người khác quấy rầy nữa. Abu lại bắt đầu được đằng chân lên đằng đầu. Hắn viện cớ mình không có chỗ nương thân, lại muốn vợ cả thu nhận hắn. Vợ cả nói thu nhận hắn là chuyện không thể, cô sẽ không bao giờ mắc lừa nữa. Abu trước đây đã vô số lần lừa dối vợ cả. Thấy cứng không được, Abu chuyển sang mềm mỏng. Hắn nói mình không tìm được việc, ăn không đủ no, cứ thế này thân thể hắn sẽ sụp đổ. Hắn xin vợ cả nể tình vợ chồng một thời, cho hắn ở lại đây vài ngày, dù chỉ cho ở một ngày cũng được, chỉ cần hôm nay được ngủ yên một giấc. Vợ cả bảo hắn đi tìm Soja, nơi này không phải trại tạm trú. Abu lại nói hắn có thể ở lại trông nom bọn trẻ, để vợ cả có thời gian ra ngoài làm thuê kiếm tiền. Vợ cả nói với hắn, cô đúng là chuẩn bị đi làm thuê kiếm tiền, nhưng có thể mang bọn trẻ đi cùng, không cần Abu phải lo. Abu lại nói bọn trẻ còn quá nhỏ, không thể để vợ cả đưa theo đi làm, bọn trẻ nên ở nhà. Cách tốt nhất là để hắn trông nom bọn trẻ, như vậy khi vợ cả ra ngoài làm việc cũng có thể yên tâm. Abu diễn trò mặt dày tới mức trơ trẽn, nghe ý hắn là lại muốn làm kẻ ăn bám, để vợ cả kiếm tiền nuôi hắn. Vợ cả tức giận đuổi hắn ra ngoài, bảo hắn sau này đừng bao giờ quay lại nữa. Vợ cả vốn dĩ rất chăm chỉ, cô không chịu được nhà cửa bừa bộn dù chỉ một chút, hễ chỗ nào nhìn không vừa mắt là cô dọn ngay. Chủ yếu cũng vì ở nhà không có việc gì làm, lúc nào cũng phải tìm việc để giết thời gian. Dọn sạch sàn bếp xong, vợ cả lại bắt đầu rửa bộ trà. Dọn xong những thứ đó, vợ cả lại ra sân lấy quần áo đã phơi khô rồi thay đồ cho con gái cả. Vợ cả cái gì cũng tốt, vừa chăm chỉ vừa đảm đang, lại biết chăm sóc con cái, nhưng cô quá lương thiện, không có chút đề phòng nào. Đây cũng là lý do khiến cô thường xuyên bị bắt nạt. Người kể chuyện cho rằng vợ cả nên rời khỏi nơi này, đến một nơi không ai tìm được cô, bắt đầu cuộc sống mới, ít nhất sẽ không còn bị người khác quấy rầy. Ông bố chồng coi tiền còn quan trọng hơn cả mạng sống. Bà mẹ chồng đã bệnh cả một ngày rồi mà ông bố chồng vẫn chưa gọi bác sĩ tới khám. Bà mẹ chồng nằm dưới đất giục ông bố chồng đi tìm bác sĩ. Ông bố chồng giục Soja mang nước tới cho bà mẹ chồng uống. Để cho an toàn, ông bố chồng còn bắt Soja uống trước một cốc. Ông bố chồng nói với bà mẹ chồng uống tạm chút nước rồi nghỉ ngơi một lát, sau đó ông sẽ đưa đi gặp bác sĩ. Ông bố chồng đúng là quá keo kiệt, tới lúc này rồi mà vẫn coi tiền nặng như vậy. Nếu người bị hạ thuốc là Maria, chắc ông bố chồng đã không nói vậy đâu. Soja mang nước lạnh tới rót sẵn, định đưa cho ông bố chồng. Thấy ông bố chồng muốn động tay, mụ đặt cốc xuống rồi chạy đi. Ông bố chồng nói bây giờ nhìn thấy Soja là bực. Ông bảo Soja tránh xa, ông không muốn nhìn thấy mụ. Soja vào phòng ngủ trông chừng cặp song sinh. Ông bố chồng đỡ bà mẹ chồng ngồi dậy, cho bà uống một ít nước lạnh, nhưng bà mẹ chồng hoàn toàn không uống nổi. Bà lại bắt đầu buồn nôn. Bà giục ông bố chồng mau đưa đi gặp bác sĩ. Ông nói đi khám bác sĩ cần tiền, số tiền này phải do Soja bỏ ra. Soja nói mình không có tiền, hơn nữa bà mẹ chồng không khỏe thì liên quan gì tới mụ. Ông bố chồng nói với Soja, nếu bà mẹ chồng xảy ra chuyện gì, mụ đừng mơ có được căn nhà lớn trong nhà này. Soja như người mất hồn, cầm quần áo bẩn đi giặt. Ông bố chồng chạy tới chặn mụ lại, bảo mụ đưa bà mẹ chồng đi gặp bác sĩ. Soja nói vợ ông không khỏe, tại sao lại bắt mụ đưa đi khám. Ông bố chồng nói nhất định phải để Soja đưa đi. Soja bực bội đi tới trước mặt bà mẹ chồng. Mụ nói bà mẹ chồng giả vờ, còn động tay tương tác bà. Ông bố chồng cũng vậy, rõ ràng biết Soja không phải người tốt, vậy mà lại đuổi vợ cả đi, để Soja ở lại đây. Bây giờ thì hay rồi, chuyện xảy ra chắc họ hối hận rồi nhỉ. Soja bây giờ càng ngày càng không nghe lời. Ông bố chồng bảo mụ đưa bà mẹ chồng đi khám, mụ lại giả vờ không nghe thấy, tiếp tục đi ra sân, tiếp tục giặt quần áo trong tay. Ông bố chồng đuổi theo, hỏi Soja, mày có đưa bà mẹ chồng đi khám hay không? Soja nói bà mẹ chồng có chồng có con, dựa vào đâu bắt mụ đưa đi khám. Ông bố chồng nghe vậy tức tới mức chịu không nổi, cầm gậy chống tương tác Soja. Sớm muộn gì, ông bố chồng cũng bị Soja ép tới phát điên. Mọi người cứ chờ xem đi. Vợ cả gặp được người quay phim đúng, hôm nay người quay phim lại mang đồ tới cho cô. Người quay phim mang thêm vật dụng cần thiết tới, vợ cả mở ra xem thử, hóa ra là giày cho các con. Người quay phim nói, anh biết, vợ cả chuẩn bị dẫn các con đi làm thuê, trẻ con không có giày mang thì không được. Người quay phim suy nghĩ thật chu đáo, lúc nào vợ cả cần giúp đỡ, anh ấy cũng kịp thời giúp cô. Người quay phim còn kể cho vợ cả nghe chuyện Soja hạ thuốc bà mẹ chồng. Vợ cả nghe xong vô cùng kinh ngạc, cô không ngờ hai người đó cũng trở mặt với nhau. Tóm lại bây giờ trong nhà quá hỗn loạn rồi. Người quay phim khuyên vợ cả không nên quay về nữa, hãy tự tìm cho mình một con đường khác. Người quay phim còn dặn vợ cả, nếu Abu còn tới quấy phá, cứ nói cho hắn biết chuyện bà mẹ chồng bị hạ thuốc, tin rằng Abu biết rồi sẽ về nhà ngay, hắn cũng không còn thời gian tới quấy rối nữa. Người quay phim thật sự rất giỏi, cách này quả thật có thể đuổi Abu đi, để vợ cả có được một khoảng thời gian yên ổn.
bọn trẻ mang giày mới rất vui, chúng còn quàng khăn, nhảy múa như người lớn. Vợ cả lại vào bếp dọn dẹp vệ sinh, tiếp tục làm việc nhà. Người quay phim lại mang sẵn đồ ăn vặt và rau củ tới. Vợ cả nhận lấy rồi hỏi người quay phim, mua nhiều đồ vậy chắc đắt lắm nhỉ? Người quay phim nói tuy mua nhiều, nhưng thật ra không hề đắt. Dọn xong bếp, vợ cả lại tiếp tục dọn phòng khách. Bây giờ trong nhà không có việc gì khác, chỉ có thể dọn dẹp để giết thời gian. Giết thời gian, bảo sao vợ cả muốn đi làm thuê kiếm tiền, ở nhà mãi đúng là quá chán. Cô dọn từ phòng khách ra tận bên ngoài. Chẳng mấy chốc việc nhà đã xong, bọn trẻ cũng đói rồi. Vợ cả lấy bánh nan ra, rồi luộc thêm một quả trứng, mang ra cho các con ăn. Bây giờ, ba mẹ chồng cũng uống sữa bột rất ít, chỉ có thể dựa vào đồ ăn chính để bổ sung dinh dưỡng. Vì vậy mỗi ngày trong nhà không thể thiếu trứng. Hơn nữa vợ cả bây giờ không thiếu trứng ăn, vì gà trong nhà đã bắt đầu đẻ trứng rồi. Mỗi ngày đẻ được 2 quả, đủ cho ba mẹ con bổ sung dinh dưỡng. Việc quan trọng nhất của vợ cả lúc này là thoát khỏi Abu. Bị Abu bám giết như vậy mãi không phải cách, chỉ khi thoát khỏi hắn, vợ cả mới thật sự có thể sống cuộc sống tốt đẹp. Vợ cả dẫn các con ăn sáng, bây giờ con gái nhỏ đã không còn phụ thuộc vào sữa bột nữa, mỗi ngày một quả trứng là đủ rồi. Vợ cả vẫn rất thương các con. Trong bữa sáng, cô luôn tay đút cho chúng ăn, đến khi các con ăn no hết, cô mới định ăn. Ăn xong bữa, vợ cả lại quét dọn sàn nhà cho sạch, rồi thu dọn bát đũa. Cô mang chúng ra ngoài đặt ở chỗ râm mát, đàn gà con trong nhà liền kéo tới. Chúng đứng lên bát đĩa tìm đồ ăn. Người kể nhìn cảnh này, thấy thật khó chịu. Vợ cả cứ để bát đũa ngay dưới đất như vậy, cho gà con đứng lên tìm đồ ăn, chẳng lẽ vợ cả không thấy bẩn sao? Chứ người kể thì không chịu nổi. Không biết mọi người nhìn cảnh này, cảm thấy thế nào? Vợ cả lấy ống nước ra, rồi ngồi xổm xuống rửa bát đũa. Con gái cả tiếp tục giúp mẹ làm việc, con nhỏ vậy mà đã biết phụ mẹ. Sau này lớn lên, chắc chắn là trợ thủ đắc lực của vợ cả. Chẳng mấy chốc vợ cả đã rửa xong bát đũa, rồi mang vào bếp sắp xếp gọn gàng. Người quay phim lại mang đồ ăn vặt và rau củ đã chuẩn bị tới. Vợ cả nhận lấy rồi hỏi người quay phim, mua nhiều đồ vậy chắc đắt lắm nhỉ? Người quay phim nói đồ tuy nhiều, nhưng thật ra không hề đắt. Con gái cả không chỉ giúp mẹ rửa bát, mà còn phụ dọn dẹp sân. Vợ cả đứng trước xịt nước rửa, con gái cả đứng sau cầm chổi quét. Con gái cả thật sự rất ngoan, một cô bé ngoan như vậy, ai nhìn cũng sẽ thích. Sân đã dọn sạch xong, vợ cả lại nhớ tới mấy cây ăn quả trong sân. Cô cầm ống nước tưới cho cây. Sân nhà vợ cả không lớn, nhưng trồng khá nhiều cây ăn quả. Cây sung và cây lựu trong sân đều đã bắt đầu ra quả. Vài tháng nữa là có thể ăn được rồi. Tưới cây xong, vợ cả lại lấy tấm thảm từ phòng khách ra, trải xuống đất rồi bắt đầu giặt. Con gái cả vẫn như trước, tiếp tục giúp mẹ. Cô bé chân trần đứng lên tấm thảm, đạp qua đạp lại để giặt, dù con gái cả có giặt sạch hay không. Tinh thần thích làm việc nhà của bé rất đáng được khích lệ. Người quay phim lại mang dưa hấu tới cho vợ cả. Anh ấy thật sự đối xử rất tốt với vợ cả. Bọn trẻ cũng đã lâu rồi không được ăn dưa hấu. Vợ cả nhận lấy quả dưa, rồi lại cảm ơn người quay phim. Sau đó cô cắt dưa hấu ra, cho dưa đã cắt vào đĩa, rồi lấy thảm trải xuống đất, lại đi lấy bánh tới, rồi gọi các con tới ăn sáng. Bữa sáng hôm nay là bánh và dưa hấu. Con gái út thấy có dưa hấu ăn, vội đỗ xe đồ chơi sang một bên, rồi chạy tới ăn dưa. Chẳng mấy chốc bữa sáng đã xong. Vợ cả còn đặc biệt để lại cho con gái út một miếng dưa hấu, lén nhét vào tay con, bảo con cầm ăn từ từ. Sau đó vợ cả đứng dậy cất thảm ăn đi, rồi dọn dẹp vệ sinh trong bếp. Con gái út vừa ăn dưa vừa chơi xe đồ chơi bên cạnh. Gần đây ngày nào vợ cả cũng chỉ rửa và thu dọn vệ sinh trong bếp cho gọn gàng. Rác trong bếp cũng đã đầy, vợ cả lại gom rác lại, rồi mang ra ngoài đổ. Bọn trẻ thấy vợ cả đi đổ rác, cũng ùa theo sau. Trẻ con ở nhà cũng buồn chán, vợ cả nên dẫn chúng ra ngoài dạo một chút, như vậy cũng tốt cho bọn trẻ. Đổ rác xong, vợ cả lại mang thùng rác vào bếp. Lúc này, người quay phim lại mang đồ ăn vặt và rau củ tới, đưa cho vợ cả. Vợ cả nhận đồ rồi hỏi người quay phim, mua nhiều đồ vậy chắc đắt lắm nhỉ? Người quay phim nói với cô, đồ mua tuy nhiều, nhưng thật ra không hề đắt. Con gái cả muốn đi công viên chơi, vợ cả đồng ý, nhưng con gái út thì không muốn đi. Con ở trong sân xem gà con. Vợ cả tới bế con vào nhà, rồi thay cho con bộ quần áo sạch. Thay đồ xong con gái út lại chạy ra sân. Con gái cả giục mẹ thay đồ nhanh lên, con muốn ra công viên chơi cầu trượt. Nóng ruột quá nên con gái cả tự lấy đồ thay trước. Con gái út vẫn đang ở sân chơi với gà con. Con gái cả thay đồ xong liền giục vợ cả đi nhanh lên. Vợ cả thu dọn sơ qua một chút, bế con gái út lên rồi xuất phát. Họ tới công viên, con gái cả thấy cầu trượt liền chạy tới chơi ngay.
Cô bé hoàn toàn không sợ hãi. Trong công viên có rất nhiều trẻ em chơi cầu trượt, muốn chiếm được chỗ không hề dễ. Vợ cả vất vả lắm mới tìm được một chỗ. Con gái út nhút nhát nên sợ không dám trượt. Vợ cả đành bế con trong lòng, ngồi nhìn con gái cả chơi ở đây.